Hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh Nấu Ăn Ngon TV. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn món nem rán hay còn gọi là chả giò. Đây được coi như là đặc sản của người dân Việt Nam. Nem rán vỏ giòn, không bị vỡ và bí quyết trộn nhân nem thơm ngon không ra nước. Món này mình có thể ăn với bún, với cơm hoặc là ăn vặt thôi cũng đều rất là ngon. Bây giờ mời các bạn vào bếp với mình nhé. Mời các bạn tham khảo nguyên liệu mình sử dụng cho món nem ngày hôm nay. Đầu tiên thì mình có ở đây là 500g thịt xay. Mình sử dụng loại nạc vai với tỷ lệ mỡ là 30%. Tiếp theo là 100g tôm mình đã bóc vỏ và thái hạt lựu. Mình chuẩn bị thêm là 30g tôm khô để tạo nên cái mùi thơm đặc trưng của tôm. 50g miến. Một củ đậu khoảng 300g. Các bạn có thể thay thế bằng hành tây hoặc là giá đỗ đều được. Đây là các nguyên liệu đều nhiều nước và có tính mát giống nhau. Một củ cà rốt khoảng 160g, 20g mộc nhĩ, 40g hành tím, khoảng 15g rau mùi và 30g hành lá nha. Ngoài ra mình còn sử dụng thêm 2 quả trứng gà nữa mà mình quên đưa vào. Và bước đầu tiên thì mình sẽ đi ngâm miến này, mộc nhĩ và tôm khô trước nhé. Cà rốt thì mình thái sợi và cắt nhỏ với chiều dài khoảng 1,5cm. Các bạn có thể dùng chiếc bào để bào sợi. Tuy nhiên thì trước giờ mình đều dùng dao để thái vì mình thấy rằng là tự thái thì ăn sẽ ngon hơn. Và tương tự với củ đậu cũng vậy nhé. Tuy nhiên thì củ đậu là một loại củ rất nhiều nước nên mình cần phải vắt bớt nước đi. Các bạn có thể cho vào một miếng vải bất kỳ và vắt như thế này nhé. Và hành tím thì mình băm nhỏ ra. Lúc này miến mềm thì các bạn vớt ra luôn nhé, để một lúc cho ráo nước. Mộc nhĩ sau khi ngâm mềm thì mình rửa sạch lại với nước và cũng thái nhỏ luôn. Miến sau khi đã ráo nước thì mình cũng cắt nhỏ với chiều dài khoảng 1,5cm. Đối với hành lá thì mình đập dập phần gốc hành và thái nhỏ ra. Tương tự với rau mùi cũng vậy. Tuy nhiên thì hai nguyên liệu này mình sẽ để riêng và trộn vào sau cùng nha. Và một điều đặc biệt ở đây đó chính là mình sẽ trộn nhân tôm thịt trước, rồi sau đó mới trộn vào rau củ sau. Cách này giúp cho nhân không bị ra nước nếu để lâu nha. Tôm khô sau khi ngâm mềm thì các bạn có thể băm nhỏ hoặc cho vào máy xay như mình cũng được. Đó, rất nhanh, khoảng vài giây là xong. Nếu kỹ hơn thì sau khi xay các bạn có thể xào tôm khô với một chút dầu ăn và hành tím. Cách này giúp cho tôm khô được dậy mùi và đỡ tanh hơn. Tôm khô khi xào lên rất là thơm luôn. Mình chỉ xào sơ khoảng tầm 30 giây thôi nha, để nguội một chút và trộn vào thịt luôn. Và mình chỉ nêm gia vị cho phần tôm thịt thôi nhé. Mình nêm vào đây là 1 thìa canh nước mắm, nửa thìa hạt nêm, nửa thìa đường và một chút bột ngọt, 1 thìa canh dầu ăn, nhiều tiêu xay cho thơm. Cuối cùng thì mình thêm vào 2 quả trứng gà. Đeo bao tay vào và trộn đều lên. Mình chỉ trộn gia vị riêng với phần tôm thịt, bởi vì rau củ nếu mà tiếp xúc trực tiếp với gia vị thì rất là dễ bị ra nước nha. Đối với rau củ thì mình cũng trộn lên trước, để một lát nữa không phải bóp lâu hơn. Sau đó thì mình mới cho phần tôm thịt vào trộn đều lên nhé. Đó, làm như thế này thì khi trộn rất là nhanh và rất đều luôn. Đối với hành và rau mùi thì các bạn nên cho vào trước khi gói nhé, để giữ được mùi thơm tốt nhất. Khi cho hành ngò thì các bạn trộn nhẹ tay thôi. Ở hàng quán thì cái tỷ lệ thịt tôm sẽ ít hơn nhiều để có lợi nhuận. Tuy nhiên thì để làm cho nhà ăn thì mình luôn căn chỉnh làm sao để cho cái tỷ lệ thịt và rau củ ngang bằng nhau. Đó, như vậy là xong phần nhân rồi. Và để cuốn nem thì mình thường sử dụng loại bánh tráng trắng truyền thống nha. Bánh tráng này thì dễ kiếm và phổ biến ở khắp mọi nơi. Và với loại bánh tráng của Safoco thì khá là dày. Khi chiên lên thì tạo độ giòn dẻo, giữ nguyên cái form dáng của chiếc nem, chứ không phải là giòn tan kiểu vỡ vụn ra nha. Và chính vì rất dày và cứng nên mình thường phải nhúng qua nước giấm loãng. Mình đổ nước sang một chiếc đĩa lớn, thêm vào vài thìa giấm. Làm như vậy nem sẽ giòn hơn. Tỷ lệ khoảng 5 nước 1 giấm nha.
Sau đó thì nhúng bánh tráng vào và cho ra luôn, không để lâu quá. Khi mà múc phần nhân vào thì mình sẽ tạo thành hình cho một chiếc nem luôn, và đặc biệt là 2 phần đầu nha. Sau đó thì gập lại một lần, dùng tay ấn 2 phần đầu lại để không bị rỗng bên trong. Sau đó thì gập lại và cuốn như vậy. Đó, chiếc nem rất là đều và đẹp luôn. Các bạn thông cảm vì mình dùng tay trần để gói nem nhé. Nếu mà đeo găng tay thì sẽ rất là khó. Các bạn lưu ý là khi gói nem thì mình sẽ không nén quá chặt và căng chiếc nem, để khi chiên thì nem sẽ không bị căng và vỡ ra nha. Chỉ gói đúng theo cái phần nhân mà mình tạo hình ban đầu thôi. Và phần nhân nem của mình để lâu gói cũng không bị ra nước nha. Các bạn cứ tạo hình phần nhân ngay từ đầu và cuốn lại theo đúng như vậy là được. Với nguyên liệu của ngày hôm nay thì mình gói được là khoảng 30 chiếc nem này nha. Mình sẽ gói hết một loạt rồi mới đem đi rán. Nếu có thời gian thì các bạn có thể đem để vào ngăn mát tủ lạnh khoảng 15 phút trước khi chiên, giúp cho nem được định hình tốt hơn. Để chiên nem vỏ giòn thì mình sẽ chiên 2 lần nhé. Một mẹo nữa đó chính là mình không để cho dầu sôi, mà khi dầu bắt đầu nóng lên là mình đã cho nem vào rồi. Làm như vậy thì nem sẽ nóng từ từ, không bị sốc nhiệt, dễ gây nứt vỏ và mục nhân. Lần 1 thì mình chỉ chiên chín tới trên mức lửa nhỏ vừa, chứ không chiên vàng hẳn nha. Các bạn có thể thấy là những chiếc nem của mình giữ form rất là tốt, không bị vỡ hay là phòi nhân. Một phần cũng là vì loại bánh tráng mà mình sử dụng nha. Chiên sơ nem khoảng 5 phút, khi phần nhân chín là mình sẽ cho ra luôn, chứ không chiên vàng nhé. Bây giờ mình sẽ để nguội hoàn toàn trước khi chiên lần 2 để tạo độ giòn. Hoặc nếu làm nhiều thì các bạn có thể cất vào trong tủ đông, khi lấy ra ăn không cần giã đông, đem chiên luôn trên dầu sôi thì nem sẽ rất là giòn nha. Trong khi chờ nem nguội thì mình đi pha nước mắm chua ngọt. Công thức mình sử dụng là 1 muôi mắm, 1 muôi đường, nửa muôi giấm, tiếp theo là 4 muôi nước. Tùy vào khẩu vị độ mặn nhạt thì các bạn có thể gia giảm nước nhiều hay ít hơn nha. Hôm nay thì vì là mình ăn với bún nên là mình sẽ pha loãng và dễ ăn một chút. Với mắm chấm thì mình không thích ăn tỏi nhé. Mình thay vào đó là 1 nhúm rau mùi ta, thêm vào ớt cay và một chút hạt tiêu cho thơm. Đó, vậy là xong phần nước chấm ăn với bún rồi. Đối với chiên nem lần 2 thì các bạn hãy mở lửa thật lớn và để cho dầu sôi hoàn toàn mới cho nem vào nhé. Mình có thể thử độ sôi của dầu bằng đũa. Chiên nem lần 2 trên dầu sôi sẽ tạo một lớp vỏ giòn mà nem lại không bị ngấm dầu. Các bạn cứ chiên khoảng vài phút cho tới khi nem vàng là được. Vậy là mình đã chia sẻ xong cách làm món nem rán, hay còn gọi là chả giò chiên. Nem của mình sau khi chiên thì có cái độ giòn nhưng lại không bị vỡ vụn và vẫn giữ nguyên form của chiếc nem. Phần nhân bên trong thì vẫn có một cái độ ẩm mà không hề bị khô. Món này thì các bạn ăn nóng sẽ đạt được cái độ giòn ngon nhất. Mình sử dụng loại bánh tráng này thì khi cắt ra nem giòn mà vẫn giữ nguyên form dáng, không bị vỡ nát. Món này ăn kèm với bún chấm nước mắm chua ngọt và rau sống thì rất là ngon. Còn khi ăn với cơm thì mình thích chấm nước mắm nguyên chất hơn. Các bạn có thể tham khảo theo cách làm của mình nhé. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu thích thì hãy ủng hộ mình bằng cách like và đăng ký kênh. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.